Có lợi nhuận thì vẫn sợ mất mà vẫn muốn kiếm nhiều tiền hơn cho đầy mồm, cho đầy túi của mình. Vừa sợ vừa tham đan xen với nhau. Khi lỗ thì nuôi hy vọng, nhưng mà khi lời thì lại lo lắng. Chúng ta lo lắng không phải là lo lắng về thua, mà lo lắng là giá sẽ quay đầu và lái đi toàn bộ lợi nhuận mà mình vừa kiếm được. Chào mừng bạn đã đến khóa học Forex Pro, học Forex chuyên nghiệp từ cơ bản đến nâng cao. Ở bài thứ 11 này, Tiên Xanh sẽ chia sẻ cho bạn 5 yếu tố then chốt trước khi mở lại giao dịch. Vậy thì 5 yếu tố này là gì? Xanh đã áp dụng nó như thế nào trên thị trường và kết quả thì ra sao? Mời bạn xem video sẽ rõ. Mình sẽ nói lướt qua cho bạn về 5 yếu tố này. Sau đó thì chia sẻ cho bạn thực tế Xanh áp dụng vào trong công việc ra sao và kết quả như thế nào để bạn có thể tham khảo kiểm chứng các bạn ha. 5 yếu tố này lần lượt như sau. 1. Bạn cần xác định rõ lý do khi vào lệnh. 2. Xác định điều kiện mở lệnh. 3. Số vốn cần thiết cho mỗi giao dịch là bao nhiêu. 4. Dừng lỗ, chốt lời và cách đi tiền hợp lý. 5. Khi nào thì bạn sẽ chốt lời và thoát lệnh ra khỏi thị trường, đem lợi nhuận đó về túi của mình. Đây là 5 yếu tố vàng để bạn có một giao dịch thành công, và mình sẽ giải thích chi tiết cho bạn từng yếu tố ha. Yếu tố thứ nhất, lý do vào lệnh. Lý do vào lệnh rất quan trọng, nó giống như là động cơ của một chiếc xe vậy. Lý do càng nhiều, động cơ của bạn càng mạnh mẽ. Và khi bạn có một động cơ mạnh mẽ thì bạn sẽ đi xa hơn, bạn sẽ giữ được lệnh lao hơn, và khi đó bạn sẽ kiếm được nhiều lợi nhuận hơn. Một trader giao dịch mà không có lý do rõ ràng, họ sẽ mắc những lỗi giao dịch theo cảm tính. Họ giao dịch đuổi theo giá và thường xuyên ở trong cái trạng thái lo lắng, hồi hộp khi giá đang chạy. Điều này có phải là thứ bạn đang gặp không ạ? Và bản thân Xanh, khi Xanh giao dịch thì Xanh cần có ít nhất 3 lý do rõ ràng trên đồ thị. Hãy đảm bảo rằng 3 lý do này bạn có thể nhìn thấy bằng mắt thường được, chứ không phải là những lý do cảm tính chúng ta tưởng tượng ra, chúng ta tự suy nghĩ rồi chúng ta ảo tưởng, thì không nên các bạn ha. Hãy chụp màn hình lại, hãy khoanh vào những dấu hiệu quan trọng mà bạn nhìn thấy. Nó giống như bạn đang sử dụng bộ não logic để dạy dỗ cho cái bộ não ngày xưa của mình đầy cảm tính, đầy máu me cờ bạc. Hãy xem cách Xanh áp dụng như sau. Đây là những chia sẻ gần đây nhất của bản thân Xanh trên nhóm cộng đồng, và mình sẽ lấy cho bạn những ví dụ gần đây chẳng hạn. Như là một lệnh mua BTC. Khi mình đưa ra một lệnh thì mình sẽ ghi rõ, thứ nhất, lệnh này có xác suất thắng cao hay không. Ở đây thì mình ghi là khoảng 60% thắng, không cao lắm. Thứ hai, mình luôn ghi rõ cho bạn cái lý do vào lệnh. Một là vùng đáy, hai là vùng nén đảo chiều, ba là khối lượng. Thì mình ghi rất rõ cái lý do này là lý do vào lệnh theo kỹ thuật hay là theo phương pháp tâm lý, hoặc theo bất kỳ cái phương pháp nào đó, thì chúng ta hãy ghi thật rõ ra. Và nếu bạn để ý hơn nữa thì bạn sẽ thấy rằng mình luôn vẽ những chiếc hộp này. Những chiếc hộp này minh chứng cho cái phương pháp của mình. Thứ hai là mình khoanh tròn các điểm then chốt, những cái vùng giá quan trọng, những nơi cần chú ý thì mình luôn khoanh tròn lại. Để bạn có thể có thêm những ví dụ khác thì mình sẽ kéo lên trên một xíu nữa ha. Chúng ta sẽ cùng nhau xem thêm những cái chia sẻ gần đây của Xanh. Ví dụ lệnh này, thắng thua thì không nói, nhưng chúng ta hãy xét về cách mà Xanh phân tích, cách mà Xanh chia sẻ cho bạn. Thứ nhất, chúng ta luôn khoanh tròn lại những cái điểm cần chú ý. Thứ hai, chúng ta vẽ ra những cái vùng cản, và chúng ta kéo những cái vùng Fibo này. Fibo này là một cái công cụ giúp Xanh phân tích. Vậy thì Xanh luôn luôn thể hiện ra, Xanh luôn ghi rõ và Xanh luôn vẽ trên màn hình rất rõ ràng, để mỗi khi mọi người nhìn vào và chính bản thân Xanh nhìn vào thì Xanh biết rằng mình đang giao dịch vì lý do gì. Tiếp theo thì Xanh cũng chia sẻ cho bạn, thứ nhất là phân tích cái này là phân tích kỹ thuật, phân tích cơ bản hay là phân tích tâm lý. Tiếp theo mình ghi ra ít nhất 3 lý do. Ở đây Xanh ghi ra 3 lý do này. Một là mô hình nến, hai là Fibo, ba là vùng hỗ trợ cơ sở, vùng hỗ trợ tốt. Thời điểm vào lệnh Xanh ghi rất rõ là 4 giờ 10 phút chiều. Mức giá trung bình để chúng ta vào lệnh là ở đâu, tỷ lệ lợi nhuận có tốt hay không, và xác suất thành công trong lệnh này có cao hay không, thì Xanh ghi rất rõ. Rồi sau đó Xanh cũng chia sẻ cho bạn luôn là BTC nó tăng thì chúng ta sẽ xử lý thế nào, chúng ta chốt lời hay chưa, rồi nếu chốt lời thì chúng ta sẽ chốt ra sao, thì mình cũng ghi rất rõ ràng ở bên dưới này. Bạn nhìn thấy đó, có một kế hoạch chi tiết là rất cần thiết, và trong kế hoạch đó bạn cần phải có những lý do rõ ràng, và những lý do này nó giống như là một điểm tựa niềm tin cho các trader. Khi bạn giao dịch, bạn biết mình giao dịch, mình mở lệnh vì điều gì thì bạn sẽ tự tin giữ lệnh vì điều đó, và bạn cũng biết cách khi nào để thoát lệnh, đúng không ạ? Nếu những lý do của bạn vào lệnh sai
thị trường bảo rằng lý do của bạn sai rồi, khi đó ngay lập tức chúng ta thoát ra mà không có gì phải tiếc nuối cả. Đây là bí quyết mà Xanh khuyên các bạn hãy áp dụng vào trong công việc giao dịch thực tế của mình. Hãy ghi ra những lý do thật rõ ràng trên một trang giấy hoặc là trên file Word của mình các bạn ha. Yếu tố thứ hai đó là điều kiện mở lệnh. Bạn biết đó, kỷ luật của quân đội rất là gắt gao, và nhờ đó người ta có câu nói rằng kỷ luật là sức mạnh của quân đội. Vậy điều gì là sức mạnh của một trader? Đó là giao dịch theo các nguyên tắc kỷ luật đã vạch ra từ trước. Bạn hãy nhớ rằng các nguyên tắc này cần phải có kỷ luật thì chúng ta mới tuân thủ được, và nó cần vạch ra từ trước đó, chứ không phải là chúng ta mở lệnh giao dịch rồi chúng ta mới vạch ra kỷ luật thì nó sai. Hay nói rõ hơn, đó là các điều kiện cần đáp ứng trước khi bạn mở một lệnh giao dịch. Ví dụ, tôi cần có tỷ lệ lợi nhuận là bao nhiêu? Thường như bản thân Xanh thì hãy chia sẻ các bạn, những lệnh nào có tỷ lệ lợi nhuận gấp 3 lần rủi ro thì chúng ta mới cân nhắc vào. Các bạn có thể nhìn thấy rằng là trong các chia sẻ của Xanh thì Xanh đều ghi tỷ lệ lợi nhuận lần lượt là 1, 2.5 và 1, 7. Tức là chúng ta bỏ ra 1 đồng, chúng ta có thể kiếm được 7 đồng lợi nhuận thì chúng ta mới nghiên cứu vào lệnh này. Còn nếu nó thấp quá, nó ít hơn 1, 2 thì Xanh sẽ không vào. Nếu mà Xanh bỏ ra 1 đồng vốn mà Xanh chỉ kiếm được 2 đồng lời thì thường là Xanh sẽ không vào. Trong công việc giao dịch thì nó có tính xác suất, không phải lúc nào bạn cũng thắng. Nếu bạn thắng một lệnh, bạn thua 2 lệnh thì coi như là ngày hôm đó bạn không kiếm được gì. Vậy Xanh cần có tỷ lệ lợi nhuận là lớn hơn 2. Đồng nghĩa việc là nếu mà Xanh vào 3 lệnh trong một ngày thì chỉ cần Xanh đúng một lệnh thì Xanh vẫn kiếm được một ít tiền uống cà phê. Đó, bạn lưu ý ha. Tiếp theo này, ví dụ như là điều kiện về vốn chẳng hạn, mẫu giao dịch của bạn tối đa là bao nhiêu phần trăm vốn? Như bản thân Xanh thì đang áp dụng như sau. Mỗi ngày Xanh giao dịch là không quá 2% vốn và chỉ 2 lệnh mỗi ngày mà thôi. Bạn lưu ý không quá 2% và chỉ 2 lệnh mỗi ngày. Việc này giúp Xanh không có áp lực về tâm lý. Khi bạn giao dịch với một số vốn lớn thì bạn sẽ áp lực tâm lý nhiều hơn. Một phần nữa, bản thân Xanh thì không giao dịch ở phiên Mỹ. Đây cũng là điều kiện mà Xanh đặt ra cho chính bản thân mình. Đa số các bạn thì thích giao dịch vào lúc mà thị trường giao phiên hoặc là thị trường có tin tức mạnh, và đặc biệt là thời điểm tối theo giờ Việt Nam, các bạn hay vào trade lướt. Nhưng bản thân Xanh thì không, bởi vì Xanh hiểu rằng thật nguy hiểm khi giao dịch vào những thời điểm bất ổn, không biết được các tin tức bất ngờ nó sẽ ra khi nào và giá sẽ chạy hướng nào. Một cái nguyên tắc đơn giản như sau: chúng ta không nên ra ngoài vào những ngày mưa bão, cũng như chúng ta không nên giao dịch vào những thời điểm có yếu tố bất ngờ từ tin tức. Đó là một cái bí quyết nữa. Tiếp theo, cái điều kiện thứ ba, số vốn cần thiết cho mẫu giao dịch. Hãy tưởng tượng như sau: nếu bạn tưới nước quá nhiều cho một cái cây thì nó sẽ chết úng, nhưng nếu chúng ta tưới quá ít nước thì nó lại khó phát triển được. Còn nếu bạn không tưới nước, nó sẽ chết khô. Tương tự như vậy, nếu một trader tắt tay quá nhiều lần thì với xác suất thống kê trung bình chỉ cần tới lần thứ tư là anh ta sẽ mất hết. Bạn đã bao giờ nghe câu nói là kiếm củi 3 năm đốt 1 giờ chưa? Đã có nhiều trường hợp như vậy, và Xanh tin chắc rằng những bạn đang xem video của Xanh thì đâu đó vẫn có vài người sẽ rất là cay đắng với cái sự thật đó là chúng ta đã cố gắng cày cuốc kiếm được những khoản lợi nhuận nhỏ nhỏ, nhưng đến một thời khắc nào đó chỉ vì máu chó lên, chỉ vì cây cú thị trường, chúng ta tắt tay một phát và cuối cùng chúng ta mất hết bởi vì những cái sai lầm không đáng có. Và bạn cũng nhìn thấy đó, một trader nếu chúng ta giao dịch quá nhỏ thì chúng ta không thể nào trở thành một người nổi tiếng được. Bạn không thể nào trở thành một trader huyền thoại hoặc có những thương vụ để đời được. Vậy thì làm thế nào để cân bằng được? Thì Xanh chia sẻ cho bạn như sau. Số vốn giao dịch rất cần thiết và bản thân Xanh với 2 đến 3% là quá đủ, và 2 lệnh mỗi ngày tương ứng với tối đa mà bản thân Xanh sử dụng vốn là 5% là quá đủ. Điều này giúp Xanh tự tin hơn, không có áp lực tâm lý. Thứ hai là số vốn này đảm bảo rằng Xanh kiếm được tiền ăn sáng mỗi ngày, không cần phải áp lực quá nhiều. Trong một khoảng thời gian dài chúng ta có thể duy trì được phong độ nếu bạn không gặp các áp lực về tâm lý. Xanh đã nhìn thấy những người giao dịch rất giỏi, nhưng chỉ vì họ giao dịch với số vốn quá lớn, họ gặp vấn đề về tâm lý, họ để cho nhiều người biết đấy, họ hay chia sẻ các kèo của họ, dẫn đến là khi mà họ vào lệnh, lỡ nó có sai họ hay quê. Mà khi quê thì bạn biết đó, nó là vấn đề tâm lý chứ không phải là vấn đề về kỹ thuật hay vấn đề về tiền. Bạn sẵn sàng mất tiền nhưng mọi người lại không chấp nhận là mất mặt trước người khác. Nên cái này là Xanh nhấn mạnh một lần nữa, thắng thua là chuyện rất thường tình trên thị trường. Quan trọng nhất
là khi bạn thắng bạn kiếm được bao nhiêu tiền, bạn thua bạn mất bao nhiêu tiền, và bạn không đánh mất cái niềm tin của mình. Bạn vẫn phải duy trì một cái trạng thái cảm xúc cân bằng trên thị trường để giữ được sự phong độ và ổn định của mình. Các bạn lưu ý ha. Và bí quyết ở đây là chúng ta giao dịch với một số vốn nhỏ hợp lý, không nên quá 5% mỗi ngày. Đây là tiêu chí mà Xanh khuyến khích các bạn hãy lưu tâm đến nó. Tiếp tục là dừng lỗ, chốt lời và đi tiền. Đây là yếu tố rất quan trọng. Rồi, để bạn hiểu hơn về phần dừng lỗ, chốt lời và đi tiền này thì Xanh sẽ lấy ví dụ cho bạn trên tài khoản thực tế mà bản thân Xanh đang giao dịch. Ví dụ Xanh có mở một số lệnh như là lệnh US30 đang mua lên, lệnh BTC đang mua lên, và các lệnh này thì Xanh đã chia sẻ cho cộng đồng rồi. Bạn nào xem trên nhóm Telegram hoặc trên các kênh YouTube thì những lệnh này mình đã chia sẻ cái lý do vào lệnh rất rõ ràng và những cái kỹ thuật giao dịch cực kỳ đơn giản, hiệu quả cao trong những video gần đây rồi. Bạn có thể xem lại nó ha. Tiếp tục chúng ta hãy cùng nhau xem nè. Khi mà Xanh giao dịch thường á là bất kỳ thị trường nào Xanh cũng sẽ mở 3 lệnh, sau đó thì Xanh chốt bớt một lệnh, còn 2 lệnh thì Xanh sẽ nuôi. Đây là các lệnh mà Xanh đang nuôi. Ví dụ như lệnh US30 này thì Xanh sẽ mở cho bạn xem cái lý do mà Xanh vào lệnh như thế nào ha, để bạn tham khảo. Đây, US30. US30 này Xanh vào lệnh bởi vì thị trường có bãi giá và mình sẽ cho bạn xem. Đây ha, các bãi giá nó xuất hiện như sau. Khi giá phá đáy thì sẽ có rất nhiều trader họ vào họ bán. Đúng ạ. Khi họ bán thì họ sẽ kỳ vọng chốt về vùng đáy tiếp theo. Và vùng đáy nó ở đây. Việc của Xanh như sau, Xanh kẻ một chiếc hộp tính từ vùng đáy ở dưới này. Mục tiêu chốt lời của các trader và đây là điểm vào lệnh của họ. Đúng ạ. Xanh sẽ khoanh tròn là các điểm chú ý. Tiếp tục thì Xanh sẽ sử dụng cái kỹ thuật của mình, đó là copy chiếc hộp này, đặt chiếc hộp này lên phía trên cái vùng hỗ trợ thì Xanh sẽ tính toán được giá đi về đâu. Thì tại vùng này Xanh có thể chốt lời một cách hợp lý và thành công. Tương tự như vậy ở đây thì Xanh có thể bắt đầu chốt 2 lệnh US30 của mình. Trước đó thì Xanh đã chốt một lệnh rồi, bây giờ Xanh chốt nấu 2 lệnh. Còn với thị trường BTC thì như thế nào? Thị trường BTC thì Xanh có chia sẻ cho bạn trong nhóm Telegram này, mình sẽ mở cho bạn xem ha. Mình đã chia sẻ cho các bạn trong nhóm Telegram rồi. Đây là các lệnh giao dịch và chúng ta sẽ chốt lời ở các vùng mà tại đó chúng ta biết rằng tại sao chúng ta lại chốt lợi nhuận. Và trên hình này sẽ chốt lời ở vùng giá 33.600. Đây các bạn ha, 33.600 trên thị trường BTC. Thực tế thì giờ giá lên tới 34.000 rồi các bạn ạ. 33.600 mà các bạn có thể chú ý. Đây chính là ở trên này, 33.600 nằm ở đây. Và mình sẽ vẽ cho bạn xem ha, nguyên nhân như sau. Mình giao dịch theo các chiếc hộp của mình. Đây, mình vẽ cho bạn xem này. Một hộp ha. Đây. Đây 2 hộp này. Đây. 3 hộp. Đó, chúng ta chốt lời ở hộp thứ 3 này. Đúng theo những gì Xanh đã chia sẻ cho bạn trên nhóm Telegram, chúng ta chốt lời y chát vùng này, sau đó giá đảo chiều. Còn giữ thêm hay không? Giữ thêm có, đây Xanh có chia sẻ cho bạn cả. Xanh chia sẻ 2 lệnh nè. Đó, lệnh thứ nhất bạn giao dịch theo kỹ thuật, bạn vào bạn mua và bạn chốt lời ở vùng 37.000. Còn nếu bạn giao dịch theo các chiến lược của Xanh thì chúng ta chốt lời ngắn hơn, chúng ta chốt lời ở 33.600 và mình đã ghi rất rõ cho các bạn rồi. Đấy, các bạn có thể tham khảo nha. Thì các lệnh BTC mà Xanh đang giữ này là Xanh đang chờ chốt ở vùng 37.000. Còn trước đó thì mình đã chốt hết rồi, mình sẽ cho bạn xem lịch sử này. Đây, đây là lịch sử giao dịch ha. Cái này thì bạn không cần quan tâm nhiều đâu, mà chúng ta chỉ dùng nó vào mục đích tham khảo và có động lực mà thôi. Đa số các bạn thì giao dịch có chốt lời nhưng mà dừng lỗ thì thường lại không đặt. Các bạn đặt ra cái điểm dừng lỗ khi mở lệnh nhưng mà lát sau các bạn hay xóa nó đi. Và một số bạn thì lại không có điểm dừng lỗ luôn. Nhưng Xanh hỏi các bạn thế này, bạn có bao giờ lái xe ra ngoài đường mà không có mũ bảo hiểm hay không? Ấy thế mà trên thị trường Forex có rất nhiều người đua xe chứ không phải là lái xe các bạn. Họ đang đua và họ đua vào những giờ cao điểm, những thời điểm rất nguy hiểm, nhưng họ không có mũ bảo hiểm. Một số bạn khi đã phóng lao và đi quá xa bờ, họ chấp nhận đánh cược tất cả số tiền trong tài khoản của mình, còn hơn chọn cách dừng lại. Và thực tế như này, Xanh sẽ đặt câu hỏi các bạn xem mình có dính phải cái trường hợp này không ha. Xanh gặp một bạn thì khi bạn ấy giao dịch lỗ 3%, 5%, 10%, bạn ấy sẵn sàng cắt lỗ. Nhưng khi bạn ấy giao dịch đến nỗi mà mất hết khoảng là 70% tài khoản thì bạn ấy quăng luôn tài khoản, chấp nhận mất thêm 30% nữa. Đó, bạn ấy sẵn sàng chấp nhận mất hết luôn chứ không chịu cắt lỗ. Nếu bạn ấy cắt lỗ thì bạn ấy có thể giữ được 30% tài khoản của mình, nhưng không, lúc này bạn ấy quăng luôn tài khoản. Và bạn thấy đó, cái sự nghịch lý như sau. Khi chúng ta giao dịch
thì 5% tài khoản là quá đủ, là quá vui vẻ. Nhưng khi chúng ta mắc thì chúng ta không chịu giữ 30% tài khoản kia, mà thay vào đó chúng ta hay quăng đi. Bởi vì bạn nhìn cái khoản lỗ nó quá to rồi và bạn mất niềm tin, thôi quăng nó, thị trường đi thế nào thì kệ nó, hay thì lái lại được hết, xui thì thôi coi như mắc. Với cái tâm lý này bạn rất khó để trở thành một nhà đầu tư chuyên nghiệp được. Và xin khuyên như thế này, hãy có dừng lỗ. Thà là chúng ta dừng lỗ, chúng ta cay đắng một chút, nhưng không sao, chúng ta có cơ hội để làm lại, chúng ta vẫn giữ được cái phong độ, chúng ta vẫn giữ được một trạng thái tâm lý bình ổn, tốt, chứ không phải là lúc nào cũng cay cú. Điều này là không tốt xíu nào. Có thể bạn kiếm được khoản lợi nhuận lớn bằng việc tắt tay hoặc là all in, hoặc là không dừng lỗ bằng may mắn về hòa vốn, nhưng việc này chỉ là may mắn nhất thời. Còn phong độ thì như thế nào? Phong độ có mãi mãi không ạ? Sanh đặt câu hỏi đó và Sanh muốn bạn hãy suy nghĩ về nó. Chúng ta hãy chấp nhận đặt dừng lỗ. Nếu sợ bị quét stop loss, hãy kéo dừng lỗ xa một tí, không sao cả. Việc kéo stop loss xa một tí là chuyện cần thiết trên thị trường, bởi vì nhiều lúc thị trường có những biến động khó lường. Thì dừng lỗ, nếu đặt dừng lỗ theo cách máy móc kỹ thuật thì có khả năng bị quét XL, thì thôi đặt sai một chút, nhưng hãy luôn luôn có dừng lỗ các bạn ha. Tiếp theo là chốt lời. Đa số các bạn lại rất lúng túng khi chốt lời, có lợi nhuận thì không biết chốt thế nào. Thì Sanh cũng chia sẻ như sau. Trên các nhóm Telegram thì lúc nào Sanh cũng chia sẻ các bạn, thời điểm này thì các bạn nên chốt thế nào. Đó, một bạn hỏi Sanh này, khi vào giao dịch BTC và chúng ta đang đúng, chúng ta kiếm được 1.000 điểm thì chúng ta phải chốt như thế nào. Thì Sanh cũng chia sẻ luôn cho các bạn như sau ha. Mình sẽ kéo xuống đây tìm một số cái chia sẻ về quản lý vốn cho bạn xem ha. Bạn chờ mình xíu. Thế này, mình nói rõ nè, vui lòng quản trị vốn nè, giao dịch có xác suất thắng thấp thì chúng ta không chơi tắt tay được, không chơi mạo hiểm và phải quản lý vốn thật chặt chẽ. Còn cách chốt lời thì Sanh nói các bạn như sau. Thứ nhất, các bạn nên chốt 20% khi đạt được mục tiêu lợi nhuận trong ngày. Ví dụ bạn muốn là ngày đó chúng ta có một bát phở thì thôi, có được khoảng 5-10 đô đó thì chúng ta chốt đi. Thứ hai, bạn chốt 40% khi giá chạm các vùng kháng cự, các vùng đỉnh cũ. Đấy, thì chúng ta phải chốt. Nếu không chốt thì giá nó hay quay đào, chúng ta mất đi một phần lợi nhuận bởi vì cái sự vô duyên của mình. Và chúng ta chốt hết khi giá có dấu hiệu đảo chiều hoặc là bạn cảm thấy quá đủ rồi. Để làm được điều này thì bạn hãy chia nhỏ tổng số lệnh mà mình giao dịch. Ví dụ như là bạn dự kiến sẽ giao dịch một lot thì bạn đi làm 5 lệnh, mẫu lệnh có khối lượng là 0.2 lot thì bạn sẽ áp dụng được cách chốt lời mà Sanh đang nói. Tiếp theo là một yếu tố nữa ha, một yếu tố rất quan trọng, đó là điều kiện chốt lời và thoát lệnh. Nếu bạn vào lệnh thì thật sự nó đã rất khó rồi, bởi vì yêu cầu bạn phải phân tích rất kỹ càng trước khi vào lệnh. Nhưng biết khi nào chốt lời thì còn khó hơn, thật sự như vậy. Rất khó để tìm được điểm chốt lời, mà các bạn hay chốt lời theo kiểu cảm tính, được mấy người gồng lời cho đến khi giá chạm TP, hay là các bạn sẽ chốt lời sớm. Thực tế thì đa số các bạn đều chốt lời sớm hơn kỳ vọng của mình. Bạn biết đó, trước khi vào lệnh thì các vấn đề tâm lý chưa xảy ra, nhưng khi đã vào lệnh rồi, bạn mới nhìn thấy những vấn đề tâm lý nó nảy nở vô cùng nhiều. Bạn sợ mất lợi nhuận, đúng không ạ? Lỗ thì không nói rồi, nhưng có lợi nhuận thì vẫn sợ mất. Sợ mất mà vẫn muốn kiếm nhiều tiền hơn cho đầy mồm, cho đầy túi của mình. Đó, sự thật như vậy. Vừa sợ vừa tham đang xen với nhau. Khi lỗ thì nuôi hy vọng, nhưng mà khi lời thì lại lo lắng. Chúng ta lo lắng không phải là lo lắng về thua, mà lo lắng là giá sẽ quay đầu và lái đi toàn bộ lợi nhuận mà mình vừa kiếm được. Đáng lẽ có lợi nhuận thì phải vui, nhưng không có lợi nhuận thì càng lo lắng hơn, bởi vì chúng ta sợ mất đi khoản lợi nhuận đó. Nên kết quả dù bạn thắng hay bạn thua thì các vấn đề tâm lý nó không bao giờ chấm dứt. Ăn thì ăn ít, thua thì thua nhiều. Tưởng là dễ nhưng mà cả cuộc chơi là một trận chiến tâm lý đằng sau đó. Vậy thì Sanh khuyên bạn như sau. Bạn cần phải có những điều kiện chốt lời và bạn biết rằng tới mức giá nào bạn sẽ chốt lời. Ví dụ như Sanh đã nói cho các bạn lúc nãy á, bạn hãy áp dụng những nguyên tắc chốt lời mà Sanh chia sẻ. Nhưng trên thực tế Sanh sẽ nhắc cho bạn một cái mẹo này, là không phải ai cũng có thể áp dụng theo cách của Sanh một cách thuần thục được. Vậy thì Sanh sẽ chia sẻ cho bạn như sau. Trên thực tế này, giả sử rằng bạn vào lệnh, chẳng hạn bạn vào 2 đến 3 lệnh, nhưng giá chạy lên một đoạn rồi và cả ngày hôm đó bạn chưa chốt được đồng lợi nhuận nào, thì Sanh khuyên như sau. Thứ nhất, bạn hãy chốt bớt một lệnh ở đây đi. Tại vì sao bạn cần phải chốt bớt một phần? Nó giống như là việc bạn đang đói thì bạn sẽ không thể nào đi được xa. Bạn cần phải có cái gì đó bỏ vào mồm mình để giải tỏa cơn đói đi. Tương tự như vậy, ngày hôm đó bạn chưa kiếm được đồng nào cả thì bạn hãy chốt bớt một lệnh. Lệnh này sẽ giúp cho bạn
Một là bảo hiểm cho hai lệnh còn lại, nếu gặp rủi ro giá quay đầu XL thì thôi mình chả mắc gì cả, bởi vì có lệnh này có lợi nhuận rồi, nó bù cho hai lệnh lỗ. Thứ hai là khi bạn chốt một phần thì cái tâm lý của bạn sẽ được giải tỏa, bởi vì bạn đã có một ít lợi nhuận rồi. Thị trường đi đâu mặc kệ nó, không quan tâm nữa, kiểu gì thì mình cũng đã có tiền ăn sáng uống cà phê rồi, thì việc này sẽ giúp tâm lý của bạn thoải mái hơn. Hãy lưu ý điều này ha. Còn hai lệnh này thì khi giá nó cứ chạy đúng nguyên tắc của mình thì mình chốt nó, không nói. Nhưng cái lệnh đầu tiên này hãy chốt khi mà bạn cảm thấy là đã đạt được mục tiêu lợi nhuận hàng ngày của mình rồi. Hãy chốt đi để cho tâm lý mình được thoải mái, và chúng ta sẽ tự tin gồng hai lệnh còn lại các bạn ha. Đây là một cái mẹo và xin khuyên các bạn hãy áp dụng nó sẽ giúp cho bạn cải thiện kết quả giao dịch rất nhiều. Rồi, vậy máu chốt để trở thành nhà giao dịch thành công là gì? Thành công trên thị trường không phải là bạn kiếm được bao nhiêu tiền, bởi vì có rất nhiều người kiếm tiền rất giỏi, kỹ năng rất cao, nhưng mà họ không duy trì được phong độ. Họ kiếm tiền được là một chuỗi lệnh, nhưng họ mất tiền thì chỉ bằng một số lệnh do nhồi lệnh và trung bình giá khi đang thua lỗ. Tâm lý cờ bạc, một tâm lý máu chó đi mà thôi. Những cái sai lầm này là những sai lầm rất cơ bản mà bạn cần phải tránh. Lời khuyên của Sanh là bạn hãy tìm và nói chuyện với 3 trader, 3 người đi trước. Họ sẽ cho bạn những bài học, những kinh nghiệm. Điều này giúp bạn tiết kiệm được những khoản tiền ngu trên thị trường này. Và Sanh nói thật rằng hãy bỏ một ít thời gian, đầu tư một ít công sức, nói chuyện với họ, gặp họ, để chúng ta giảm thiểu những cái sai lầm không đáng có. Và đây là khoản đầu tư tốt nhất mà Sanh khuyên bạn hãy đầu tư. Dành ra một ít thời gian, một ít tiền, mời những người đó đi cà phê. Hãy hỏi họ về cách họ giao dịch, hãy hỏi họ về những cái sai lầm họ đã mắc phải và cách họ vượt qua như thế nào. Từ đó bạn học được những bài học quý giá xương máu. Quan trọng nhất là những bài học này đã được người khác trả tiền và chứng minh rồi. Chúng ta không cần phải trả tiền nữa. Vậy thì máu chốt để trở thành một nhà giao dịch thành công là gì? Đó là bạn kiếm được tiền, nhưng bạn phải giữ được bao nhiêu tiền đến khi kết thúc trò chơi. Hãy lưu ý nha, chúng ta phải giữ được tiền đến khi kết thúc trò chơi. Còn mới chỉ vào giao dịch vài lệnh, mục tiêu thì chưa đạt được mà tài khoản thì đã bốc hơi, cái đó chưa gọi là giỏi. Mà dù có giỏi kiếm được tiền đi chăng nữa, nhưng bạn ở phút 90 bạn mất hết tiền thì về cơ bản kết quả của bạn vẫn về không các bạn ạ. Kết quả vẫn về không thôi. Nên chúng ta phải giữ được bao nhiêu tiền đến khi kết thúc cuộc chơi, cái đó mới là cái quan trọng. Và khi kết thúc cuộc chơi rồi thì bạn mới có nguồn vốn để tái đầu tư, đúng không ạ? Còn nếu không thì lấy đâu ra tiền để đầu tư tiếp? Đó, giao dịch là một nghề đặc biệt, nó giống như một người nông dân thực thụ và cần mẫn với những hạt giống. Và bạn phải cần mẫn với những công việc như thế này. Khi bạn muốn trồng lúa thì bạn phải chọn lựa các hạt giống, cũng như là một trader họ chọn lựa các thị trường có thế mạnh, chọn lựa những phương pháp hiệu quả để họ giao dịch vậy. Sau khi bạn chọn được hạt giống tốt rồi, bạn phải chọn được mảnh đất tốt, bạn phải chọn được thời điểm tốt để gieo hạt giống đó xuống. Các bạn có bao giờ đầu tư ở một sàn dởm không ạ? Việc bạn đầu tư ở một sàn dởm giống như bạn gieo hạt giống ở một mảnh đất sáo. Thứ hai, bạn chọn thời điểm tốt, cũng giống như Sanh muốn áp dụng một cái phương pháp thì chúng ta xem cái phương pháp này là sử dụng những khung thời gian nào là hiệu quả, rồi sử dụng nó thì giữ lệnh trong bao lâu. Không có một người nông dân nào đi trồng cay vào mùa đông cả, cũng như là không có một nhà đầu tư, một nhà giao dịch nào lại thích giao dịch thời điểm bất ổn cả. Vậy thì hãy lưu ý rằng khi bạn giao dịch thì bạn cần phải xác định được cái hạt giống của mình, rồi bạn xác định được cái mảnh đất bạn sẽ trồng, rồi thời điểm bạn trồng, khi trồng rồi phải chăm bón như thế nào, bạn phải tỉa, bạn phải bón phân như thế nào. Cũng giống như một nhà đầu tư, họ phải có chiến lược rõ ràng và hãy làm việc, hãy cần mẫn giống như một người nông dân. Và Sanh cũng sẽ tiết lộ cho bạn một cái bí quyết để trở thành một người nông dân giỏi. Đó là Sanh nhìn một cách Sanh làm. Vào mỗi vụ mùa thì ông ấy đều ghi lại trong quyển sổ của mình là năm nay gieo xuống bao nhiêu lúa, gieo tháng nào, ngày nào, rồi gieo xong thì đến khi nào ông ấy sẽ bón phân. Tương tự như vậy, bạn cũng có thể làm giống như Sanh, trở thành một người nông dân thực thụ bằng cách ghi lại nhật ký giao dịch. Khi nào thì chúng ta sẽ mở lệnh, khi mở lệnh thì đi bao nhiêu lót, khi giao dịch có lợi nhuận thì sẽ chốt lời như thế nào. Thì chúng ta cần phải chuẩn bị sẵn những kế hoạch chi tiết và cụ thể. Và đây là 5 mấu chốt để trở thành một nhà giao dịch thành công. Bạn hãy xem đi xem lại video này và Sanh khuyến khích bạn chia sẻ nó với những người khác để chúng ta tránh đi những sai lầm không đáng có, chúng ta cải tiến kỹ năng của mình lên cao hơn. Rồi, hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Nếu bạn thấy những chia sẻ của Sanh là hay và hữu ích, hãy ủng hộ Sanh ra thêm những video mới bằng một nút like và subscribe của kênh YouTube. Nhấn vào nút hình quả chuông bên cạnh để mỗi khi Sanh ra những video mới thì bạn sẽ là người đầu tiên nhận được thông báo.
Tiên Xanh xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.